Cái này lồng tiếng sau cũng được. Thôi kệ. Cái máy bay này là nó tên là gì? Sky. Này một ở lazada. Không còn gì đâu. Cái hộp nó bẹt thế này nên nó mới cho vào cái thùng, nó còn độ dày cao này nữa. Đấy, cái này chơi xí phẻ này. Tạch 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 tạch. Mở mang. Cái này còn nhiều linh kiện ở bên trong. Đây em cắt cho. Cái cánh này lại không có chữ. Hai cánh chéo không có chữ. Cánh này có chữ. Mở từ bên nào đây? Đây mở từ bên này. Cắt cái bằng cái này. Nôi cả khay ra. Vật vẽ. Cái mịt. Gồm có một em. Đồ chơi. Điều khiển. Cái khiển này có anten. Không. Nắp gì vào trên này? Đây. Gậy tự sướng à? Nhìn giống cái của gậy tự sướng ấy nhỉ? Đúng không? Nhưng mà nó là cái gì? Ô, cái này cũng cắm điện thoại vào. Để xem ở trên này, xem cái ở trên cái camera này à? Camera này. Pin của nó trâu không? Camera này nhìn áo rượu nha. Chào. Rồi. Nhờ cái điều khiển. Nó không phải là anten à? Nó cho mấy cái cánh. Hai cái. Sao có hai cái thôi á? Nó bựa nhỉ? Bựa phường nhỉ? Cái cáp sạc. Cái này ít phụ kiện đấy. Thế thôi. Ôi xong rồi. Sao nó lại viết cái chữ wifi ở đây được? Nó phát wifi. Đây như dây phát wifi. Này nó còn cái gì này? Đây. Dây phát wifi đâu? Đây. Nó bắt wifi nó phát à? Chưa nó pin này. Pin ở đâu? Đẩy cái đấy về. Không rồi.